Xin chào tất cả các bạn và chúc tất cả các bạn có một ngày mới tuyệt vời đẹp trời. Có một cái bản kế hoạch vĩ đại mà tất cả chúng ta đều phải trải qua, đó là hành trình trên cuộc sống này, đúng không? Và trong cái hành trình trong cuộc sống này sẽ có muôn vàn khó khăn, muôn vàn thử thách, nhất là đối với những người muốn tìm một cái hướng đi riêng nào đó cho cuộc đời mình, không muốn vào cái khuôn khổ là 8 tiếng đi làm mỗi ngày. Bất cứ ngành nghề nào cũng có điều khác biệt và sự khó khăn cũng như là thuận lợi. Nếu mà các bạn làm việc với nông nghiệp, buộc các bạn phải có một cái thể trạng và sức khỏe cực kỳ tốt. Bởi khi mà nhiệt độ ở ngoài môi trường á, có khi lên cao, có khi xuống thấp, có khi trời mưa, có khi nắng rất là gắt, thì cái sự thay đổi đó nó sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe rất là nhiều. Và khi mà thời gian dài làm việc với cái mặt độ mà cường độ ánh nắng á, nhiệt độ nó cao, thì những cái tia UV nó sẽ thấm vào da của tất cả các bạn và nó làm cho cái cơ thể của mình nó dễ bị bệnh. Trong quá trình mà làm việc, các bạn nên sử dụng một số đồ nón vành che để bảo vệ sức khỏe của mình ha, cũng như là bảo vệ làn da của mình. Tuy nhiên thì nắng buổi sáng rất là tốt, khoảng thời gian từ 6 giờ đến 8 rưỡi là các bạn nên phơi nắng để cho giúp mình có một cái làn da khỏe mạnh và một cái cơ thể tràn đầy sức sống. Sống giữa thiên nhiên là một điều gì đó rất là tuyệt vời và là niềm ao ước của rất nhiều người. Thời gian trước khi mà mình trở về mình làm nông nghiệp và mình khởi nghiệp những cái dự án nho nhỏ về bán hàng, về xây dựng sức khỏe, làm những cái nội dung số, bán một số sản phẩm vật tư, rồi sau đó mình mới phát hiện ra một điều rằng là cái niềm đam mê với cây cối, với thiên nhiên của mình nó càng ngày càng mãnh liệt. Và sau thời gian mà đắn đo suy nghĩ rất là nhiều, mình quyết định trở về với thiên nhiên, làm nông nghiệp hữu cơ. Làm nông nghiệp hữu cơ thì nó có rất nhiều cái yếu tố thành phần xác định, không phải dửng dưng là các bạn muốn làm là làm. Đầu tiên, giống như những cái nội dung mà mình hay nói chuyện với các bạn là phải có kinh tế các bạn, đúng không? Có thực mới vực được đạo. Thì khi mà trở về để canh tác một cái miếng đất thuần tự nhiên, rồi sử dụng cỏ làm cái lớp phủ bề mặt, cũng như là tăng độ màu mỡ, tăng độ hữu cơ cho đất, thì có rất là nhiều ý kiến trái chiều xung quanh việc là làm một miếng đất mà để cỏ thì không ra kinh tế được, làm một miếng đất mà để cỏ thì cỏ nó ăn hết phân. Thì cái vấn đề này không có đúng, không có sai. Khi mà mình làm thực tế vào cái trường hợp đầu tiên á, thì mình mới xác định một điều rằng đối với việc mà sử dụng cỏ để tăng cái lớp mùng hữu cơ thông qua cái phương pháp là cắt xả mỗi tháng, cứ cách khoảng 1 tháng á, là mình sẽ cắt xả một lần, cắt xả một lần, để cái tầng bề mặt của đất á, được phủ nó dày lên, và ở dưới đó những cái vi sinh vật đất á, nó sẽ không bị ánh nắng mặt trời chiếu thẳng xuống tiêu diệt đi. Thì đúng hay sai thì phải qua thời gian mới biết được, đúng các bạn? Thì các bạn cùng theo dõi mình. Sau 1 năm thì bây giờ mình làm được 5 tháng đi, còn 7 tháng nữa qua tới mùa nắng, các bạn sẽ thấy được là cái phương pháp canh tác của mình nó có điểm gì vượt trội hơn so với những cái phương pháp canh tác khác. Thì như các bạn thấy là mình không sử dụng thuốc, tuyệt đối không sử dụng thuốc. Cái cây nó sinh trưởng sao kệ nó luôn. Rồi mình sẽ chọn một số loại cây nó phù hợp với tính chất, đặc điểm, khí hậu và phải ra kinh tế nữa. Thì thời gian tới mình sẽ triển khai hết tất cả các diện tích. Hiện tại thì cây giống của mình là giống bạc hà nè, bạc hà dọc mùng nè. Môn ngọt này thì nó đang còn ít các bạn, nó đang khoảng cho diện tích là 1 sào. Tuy nhiên thì mình trồng rải rác phân bố hơn 1,5 sào, nhưng mà nếu mà tính ra thì nó cỡ tầm dao động từ 800 đến 1.000 cây. Hiện tại thì thời gian tới thì những cái cây này nó sẽ phát triển và mình sẽ nhân rộng cái giống nó ra. Còn chuối tây Thái Lan hiện tại bên khu vực vườn này của mình là khoảng 300 cây nha các bạn. Còn bên khu vực làm giống của mình như mình hay giới thiệu các bạn á, là 400. Học tập, rèn luyện, phát triển, học tập, rèn luyện, phát triển, thử nghiệm, sai, lặp lại quá trình đó theo một cái phương pháp mới, theo một cái cách mới, để đúc rút ra những cái kinh nghiệm, để đúc rút ra những cái thành quả riêng biệt và ghi chép lại quá trình đó thông qua một nội dung. Cuối cùng thì mình muốn truyền đạt lại những cái nội dung mà mình thử nghiệm. Có thể cái hành trình của mình á, nó có thể kết thúc sau vài tháng, cũng có thể vài năm, hoặc là đến cuối đời. Cái đó mình không nói trước được mà mình cũng không biết trước được. Nhưng mà những cái gì mà mình làm, mình xây dựng theo phương pháp hữu cơ, rồi mình lưu lại những cái nội dung, thì một lúc nào đó có thể là vài năm về sau, vài chục năm về sau, khi mà khí hậu của trái đất này nó nóng lên cực kỳ và cái diện tích mà để sử dụng canh tác đất nông nghiệp đó, nó bị rút ngắn lại, thì sẽ có một vài bạn trẻ nào đó
xem được những cái nội dung như thế này rồi sẽ tìm cách cải tạo lại cái đất nông nghiệp bị bạc màu, bị hoang hóa bằng biện pháp là cắt xả cỏ, rồi trồng chuối, tạo bóng mát, rồi giảm nhiệt độ, chống xói mòn, cũng như là giúp cho cái lớp mùng phù sa nó màu mỡ hơn. Thông qua khi mà thu hoạch chuối rồi mình băm ra mình rải rác trên bề mặt đất thì trong chuối nó có chứa rất nhiều là khoáng chất, nước cũng như là kali rất là tốt, có chất đa lượng cũng có chất chung vi lượng cũng có, tốt cho cái hệ sinh vật đất. Và khi mà tốt cho cái hệ sinh vật đất các bạn thì cái số lượng chúng sẽ nhân lên và chúng sẽ phân giải mùn hữu cơ, cố định những cái chất đạm chung vi lượng nhiều hơn, giúp cho cái mảnh đất của các bạn á sau này á, khi mà canh tác bất cứ một loại cây nào, nhất là cây trồng ngắn ngày, nó sẽ cho cái kết quả sản lượng cũng như số lượng đạt chất lượng cao hơn. Ở trên bờ các bạn trồng chuối và phát cỏ để tăng lớp mùn hữu cơ, thì ở dưới nước các bạn cũng có thể nuôi cái hệ thủy sinh, lục bình nè, rau nhút nè, hoặc một số cây như bèo tai tượng, bèo dâu. Rồi khi mà cái mặt độ của nó dày lên, các bạn vớt lên đây, các bạn vớt lên như thế này, các bạn phơi khô khoảng 4 đến 5 bữa để cho nó teo lại như thế này. Rồi các bạn sử dụng những cái cây này, lục bình này, các bạn tấp vô những cái gốc cây trồng ngắn ngày hoặc là lâu năm của các bạn thì nó sẽ tạo cái lớp mùn hữu cơ rất là tốt luôn. Đây, lục bình là một trong những loại mà mình sử dụng chính trên cái mảnh đất của mình để mình tạo cái lớp mùn hữu cơ, và mình kết hợp với một số loại phân vi sinh đó các bạn, để giúp cho cái quá trình mà phân giải cũng như là mục đi của những cái cây sát phả thực vật này, lục bình này nó nhanh hơn nha. Để xây dựng được một cái khu vườn tùy theo cái sở thích của mỗi người, nhưng mà để trồng được những cái loại cây nông sản ngắn ngày thì các bạn phải chú ý vào cái chất lượng mùn hữu cơ của đất. Và một điều lưu ý nữa là cái giá thành cái loại nông sản mà các bạn trồng trên cái khu vực vườn của mình phải, thứ nhất là vừa đáp ứng được nhu cầu của thị trường, thứ hai là nó có giá trị kinh tế, và thứ ba là nó cải thiện được cái sức khỏe trong cái quá trình mà bạn canh tác. Thì cái sự cải thiện đó nó sẽ liên quan đến, thứ nhất là cái số lượng mà các bạn phun xịt hóa chất, thứ hai là cái chất lượng đất các bạn bón phân vào, có thể các bạn bón phân hóa học, có thể là bón phân vi sinh, hoặc phân xăm, phân chuồng, hoặc là sử dụng cỏ, hoặc sử dụng lục bình. Thì có rất là nhiều cái loại phương pháp để các bạn có thể giúp cho một cái cây nó sinh trưởng và phát triển tốt. Cuối cùng thì dù các bạn canh tác theo phương pháp nào đi nữa, mình vẫn muốn chúc tất cả các bạn luôn luôn kiên trì, kiên định với ước mơ và mục tiêu của mình, và nhớ là giữ gìn sức khỏe, để có sức khỏe mình mới lao động và làm việc tạo ra nhiều giá trị hơn. Chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn trong nội dung tiếp theo nha.